Hello, xin chào anh em đã đến với Khám phá game. Thì ở tập trước thì mình đi dạo chơi thôi à, chả làm được bao nhiêu việc. Nhưng mà lên cấp 40, nâng cấp được bộ giáp anh em ạ. Nâng cấp được bộ giáp kích hoạt. Để coi lại dòng ghi chú của nó nào. Khi giáp khi giáp của phép Quyên vợ có cơ hội kích hoạt phép Quyên khác sẽ được kích hoạt mà không tốn thể lực. Đó, tuyệt vời. Với một trang bị trong bộ, cơ hội sẽ tăng thêm 5%. Quá tuyệt vời luôn. Cơ hội hiện tại là 30%. Tại vì mình mang 6 miếng. Sát thương gây ra bởi các kỹ năng có liên quan đến phép Quyên được tăng lên. Wow. Wow, đỉnh á. 200% hả? Ví dụ như cái này. Khoảng 30% sát thương nhận được về phía đối thủ. Wow. 200% nghĩa là nó sẽ phản 90% sát thương hả? Hay là nó chỉ phản 60 thôi ta? Sát thương gây ra bởi các kỹ năng có liên quan đến phép Quyên được tăng thêm. Tăng thêm, thêm nghĩa là cộng anh em ạ. Thêm. Còn tăng gấp cơ. Tăng gấp bao nhiêu lần á nó mới là nhân. Thì nó mới là nhân tăng 2 lần. Còn cái này là tăng thêm, nghĩa là 90% sát thương phản lại. Quá yeah. Tiếp theo là lực phép Quyên tăng thêm 30%. 30 cộng với 9, cái kia là 90%. Giáp của phép Quyên đẩy lùi đối thủ và gây tổn thương cho kẻ địch khi phá vỡ. Khả năng hất ngã đối thủ. Sát thương hấp thu bởi giáp sẽ phục hồi sinh lực. Lớp giáp đồng giờ sẽ không tiêu tốn thể lực. Hay đó. Nghĩa là lúc mà mình vừa gồng phép Quyên như thế này thì sẽ không tiêu tốn thể lực. Mà khi mà mình bị nhận sát thương. Wow, thành phố đẹp thế. Khi mình nhận phép sát thương á, thì mình sẽ được hồi máu. Nhưng mà trước giờ mình ít xài cái đó quá. Toàn niệm phép Quyên không à. Rồi bây giờ thì tiếp tục nhiệm vụ thôi. Tìm thằng bé đánh giày trong hình ảnh đã nhìn thấy. Khu này mới đến lần đầu à? Mới đến lần đầu luôn á. Gọi là mình đi vô bên này hả? Bên này. Xong đi lên đây. Qua đây. Xong rồi. Làm mới nhiệm vụ ở dưới đây thì phải. Đúng không? À không. Nhưng mà mình sai rồi. Sai rồi. À, như này nè. Lúc đầu mới qua là mình ở phía bên này. Mình qua đây. Xong gặp ở ngay đấu trường nè. Xong rồi mới chạy theo, cưỡi ngựa theo. Thì mới lên đây. Lên đây mới vòng qua đây. Rồi lên đây. Mới đi qua đây. Xong rồi nhiệm vụ ngay đây. Thế. Bên này là bên mới đi qua lần đầu. Nhìn cảnh vật này thì giống khá là giống Assassin's Creed và Odyssey. Odyssey thì đúng hơn. Chắc là tầng dưới. Đây. Chuyến là đây. Mày giải thích thế nào hả? Cho dù mưa cả tuần hay nắng vỡ đầu thì bọn tao cũng đầy buồn mà đến đây. You empty your chamber pot in front of our shop each morning, so folks will dirty their boots go to you to get them cleaned. A far-fetched conspiracy theory, sirs. Đó chỉ là thuyết âm mưu thôi nha.
Có lẽ có vấn đề anh em Just ạ. who the spit are you? Có thể là một chiến thuật giống như là rắc rắc đinh cho xe nó cán nó nổ lớp xe là đến nó xì lớp xe là đến sửa. Còn trong đây là trong đây á là tụi này nó đang không biết là thật hay không, có hay không, hay là đang đổ tội. Thằng nhóc này khiến cho có những cái vụ buồn. Người dân đi qua là bị dơ giày, phải đến đây lau chùi. Không phải chuyện của ngươi. All you need to know is, long as I'm here, you're not gonna touch the boy. Is that so? Thế thì bọn ta sẽ quay lại khi ngươi đi mất. Try it, Cứ and thử I'll đi, find rồi ta sẽ you. tìm ra ngươi. Is that a threat? Dọa bọn ta đi. Leave the kid be and piss off. Oh no. Ô, không đâu. Không có thằng chăn cừu phương Bắc nào dám xúc phạm bọn ta cả. Ta sẽ xử con heo này trước, đến lượt thằng lợ con kia sau. Bắt lấy hắn. Kìa. Có lộn thì tụi bay đi tông rồi. Tụi bay, tụi gì? Kìa. Kìa, Nani. Bị vướng anh em ạ, bị vướng. Ôi ôi, còn bị choáng nữa. Vướng, bị choáng các kiểu nó bực ghê chứ. Không sao, mình uống thuốc được. Không dùng skill được hả? Ê, bị vướng rồi còn bị choáng nữa. Đó đã bị vướng nó bực mình. Da. Ủa kìa, là sao? Second life đâu? No. Unacceptable. Second life đâu? Vớ vẩn. Không thể nào một Witcher mà có thể đánh nhau thua 3 thằng April được. Cho dù là 3 thằng lính kỳ cựu cũng không thể thua được. Quá là vớ vẩn. Kìa. Kìa. Quá vớ vẩn. Kịch độc đối với người thường. Đối với người thường thì nó là kịch độc. Cay thực sự. Cứ vướng á. Không có khoảng rộng để khoảng trống để mà né đòn lộn các kiểu. Nó bu vào á là mình bị ép góc là không lộn được là tụi nó đấm tới tấp thôi. Cái này có khi mình phải đánh 3-4 lần gì đó mới ăn được. A copper, that is all I ask. I would kill for a bite. Hoặc là có skill. Nếu mà có skill á thì tôi làm 3-4. Kìa. What the fuck man, tôi bấm nhầm, tôi bấm lưu mà. Tôi lại hình loát. Bấm nhầm chỗ rồi. Bấm nhầm chỗ rồi. Cái nhỉ? Rồi. Cut you little fart. So how would you fix? I'll leave it. Just who the... A witcher. I thought witches defend men from monsters, not cheats from justice. Lụ lừa đảo talk to đạo the thoát boy. khỏi công lý hả? Chat to him all you like. After Tụi we này nói can thằng nhóc này decide. thằng bọn lừa đảo So hả? stand down. Not gonna. Won't it? Kìa, lại nữa rồi. Kìa, tôi bấm nhầm 2 nút F luôn rồi. Now from the gate.
kìa. Ô, tự nhiên thằng đó nó giật một cái, nó xông tới trước mặt tôi, nó đấm kìa. Ảo thật đấy. It's not allowed, that kind. Ở kìa, lại nữa. Ê, ảo thật sự. Ảo vãi liền. Không tin được luôn mà. Không tin được luôn. Unbelievable. Ê, cái gì thế? Tại sao lại thế? Cấm vợ mồm tụi nó chứ. Đã thế tụi nó còn ăn gian, tụi nó còn đang đứng xa tự nhiên nháy một phát nó xông tới nó đấm mình vợ So how mồm. would you expect? Ảo thật. Can't be- Fickle wa- I thought I'll co- Leave him alone. just who Is try. is that? Yep. Oh, we'll Ui, ngựa á. Ấm lộn rồi sớm rồi mà. Không né được cái chiêu đó. blows and cheats. Kìa. What the fuck? Ở kia. Má cha nó. Not too late to surrender. Quá muộn để mà đầu hàng rồi. Ui kìa, lại nữa rồi, vướng nữa rồi. Được rồi. Xài luôn cái này. Lads, charge! Take him for a ride. Mày đi chết đi. Now, let's not do anything Mày đi rash. chết đi. Kìa, cái thanh kiếm của mình đâu? Ok. Ê, phải thế chứ. 480 anh em à. Bị thua là chỉ có 320 thôi. Mà thắng là được 480. Lợi. What's the meaning of this? Thế này nghĩa là Lord, sao? who started it? Ai gây ra đánh lộn vậy? I'm investigating the Tôi đang điều beast tra về con on the thú. Duchess's Câu lệnh orders. của công nương. Ah, yes. À đúng vậy. I've heard of you. Chúng tôi có nghe nói về ông. These men. Thế những tên này, What are they chúng doing? đã làm gì? Gây khó dễ cho tôi. Obstructing my investigation. Cản trở việc điều tra của tôi. Understood. Tôi hiểu. Vậy thì vài ngày trong nhà lao sẽ dạy bọn chúng biết đừng có cản đường người thi hành công vụ. Hả? Hả? Come on. Bắt mấy thằng đó đi luôn. you're very good with your Ngài đã hay fists, qua đi sir. mất. Ngài Wouldn't có be đang nhận looking việc for không? work, would you? Chúng We ta can make a sẽ fine duo. thành một cặp ăn ý đấy. Listen, I'm interested in a certain gentleman. Oh, wait. Đây đã. Before we Trước get khi to nói chuyện, talking, xin mời ngài lên please ghế. take a seat. But my boots are Giày của clean. ta còn sạch. In this city, Rồi mới no làm boots sạch are giày clean luôn. unless they just come off my Không có stand. đôi chân giày nào dù là sir, sạch, please. nếu không phải bước vào gì. So then, who was Ngài it muốn you hỏi về wanted ai? to ask about? One of your patrons. Tall, elegant black frock. Not from around here. An arrival. Đúng là cháu có hơi có ấn tượng. Hear a faint Nếu có bell chút ringing. tiền thì A modest trí nhớ của sum cháu might sẽ make it trở sing nên out rõ ràng loud hơn. and clear. How much? Let's say What the fuck 500 500? crowns. What? Gotta be Cháu kidding đùa me. đấy à? What would you Chứ để even làm do gì with với that số kind tiền of đó? coin? Expand my Mở rộng pension. kinh doanh. Cháu nghĩ ngài cũng tưởng tượng được ra được. Have a Một chỗ proper ngồi đẹp stand. với biểu Big hiệu sign. biển hiệu lớn. I want a new Cháu box cần một too. cái hộp mới, New polishes, xì đánh giày new mới, brushes. bàn chải mới. And if I've enough coin Nếu left, còn đủ tiền, cháu I'll sẽ buy a mua share cổ in the phần của một cửa laundress. giặt. get wastewater for free. Got it all planned out. I should think so. Capital Cháu is chỉ cần có all I vốn thôi. require. Được rồi, thương lượng nào. All right. Let's see if we can't figure something out. Ba trăm rưỡi đi. That's not even worth the Cái speech tiền I đó need thậm to chí cũng use không to bằng bọn discuss it. vốn nước bọt mặc cả của cháu đâu. The fuck cháu? Cháu gì chơi gì khô vậy cháu? It's Cũng not không what hẳn, it's- cháu không biết nữa. I don't know. Ờ,
thêm 10 đồng nữa nhá. Tại vì chú cũng không biết chú có đủ tiền hay không nữa. It's not quite. I don't know. Trời ơi, chú sợ chú không có tiền nữa. Cháu nghĩ gì vậy? Cháu chơi gì chơi Out of trội the vậy? question. Quite simply no. Đơn giản là không hả? Just one problem. Don't have the coin. Ta không có đủ See if I tiền. can't get some, then come back. I shall patiently await your return. Phải liền à, thằng nhóc. Tao éo chơi. Trời ơi, có 4.7 à, đeo à. Bốn chấm bảy à, mà nó chơi vậy sao chơi? What's the meaning of this? I'm investigating. Understood. Come on. Thôi, You're very good. cho tôi ôi ôi, Yeah, And as bit about phải the... liền à. so. Let me think Không about mấy it. được anh em à. This. Tôi But định my- đổi skill Someday. vô What đó have mà you How much? có Let's vẻ là say không được à. What? expand. I should think. Ê, All right. thế nhờ. 450 đấy. See, I knew we'd. A thousand thanks. Hết tiền I mẹ shan't luôn rồi. forget it. Now to the. I know the fellow you seek, though I don't know his name. Không biết tên của ngài ấy, một vị khách điềm đạm. Vài ngày lại tới đánh chày một lần. He's very Ngài ấy good rất to me. tốt với cháu, Always pays me a hay cho premium. cháu thêm Know tiền. where I might find him? No, but you could Ngài wait có thể here. đợi ở đây. Perhaps Biết he'll đâu stop ngài by. ấy sẽ ghé Don't have qua. the time for that. Sure you don't know where to find him? Or maybe notice which direction he came from? When I clean boots, sir, I do Khi not đến look giờ up to see cháu where ít khi folk come ngẩng from. lên xem mọi người tới từ hướng nào. It seems you're having a rough go of it. Oh, you're here. Feeling better? I am, thank you. The local necropolis. The air does wonders for me. Now, if I might intercede, I dare say I've the right question to ask. Young man, you see this vial? One drop added to your boot polish will help you wipe even the most encrusted boot clean as the dome of St. Lebioda's cathedral. With it, you will serve 3 times as many patrons at a fraction of the effort, and piles more coin. I'm prepared to give you this vial if you tell me where the man we seek lives. Ô kìa, But you các won't ngài sẽ hurt không làm me. hại ngài ấy chứ. The Cái ngài ấy gentleman's có hơi out khác drunk, người but nhưng he's lại kind. rất tốt bụng. In point of fact, he's a friend. Yet we had a falling out of sorts and would like to straighten matters out. I leave his boots at the door of a house near the port. The door is red. Gần bến But cảng I hả? do not know if the gentleman lives Cánh cửa there. màu đỏ. Worth checking. Might happen on a lead. Would you Rồi, let me biết vị scrape trí rồi. the dirt off your kickers before you go? With all due respect, sir, your boots could stand a cleaning. Thank you. Perhaps later. Ok. Nhưng mà cái Handle bút that về kid kiếm pretty của well. mình Finding bị the mất right rồi. approach. That's the trick to dealing with children. Cái bút của cái kiếm bị mất rồi. Ăn miếng quả khô đây. Yeah, saw that. Meaning the right thing to bribe them with. Khét kia đồ bờ. Nè, quên rồi. Red door. One the boot black Đỏ. mentioned. Won't budge. Gotta break it down.
You might just as well stand out in the street. Thế thì khác gì anh đang đứng ngoài đường, Detlaff, I'm chống một coming hồi for you. trống rồi A gọi bit to, more finesse, I detlaff, implore you. ta tới tìm Let's ngươi hear đấy. your idea. Give me a moment. Cho tôi một chút, đợi tôi một chút. Đi vào nói chuyện à? À, mở cửa giùm à? Nice. Ever Đã considered bao giờ ông becoming cân a nhắc đi burglar? làm kẻ trộm Skill chưa? like that had come Năng in như thế awful sẽ có handy. ích lắm đấy. I considered it briefly. Tôi đã but từng cân ultimately nhắc điều đó một concluded thời it gian needed to ngắn be done. nhưng cuối cùng Come. kết luận là không. Trộm cái gì? Trộm gì bây giờ? Bọn này nó cần hút máu thôi chứ nó cần trộm cái gì? Cái tên là bọn này macaron này nó chẳng cần cái gì ngoài máu mà. He here. Sense him. Nó có đây không? Không, No. anh he's ấy not không here, có ở đây. but he was here Nhưng recently. cũng mới ở đây The thôi. scent is still strong. Mùi vẫn còn rất mạnh. Dưới hầm chăng? Cái đường Let's hầm look nhá. around. Thì sàn nhà là sàn gỗ, phải sập sệ, là có thể là Old toy. đồ chơi cũ. No use to anyone. Shame. Must have brought someone Thỉnh joy thoảng chơi sometime. có vẻ rất vui hả? Phải liền. Somebody Có fixed người this mới sửa recently. cái này. I find these puppets rather disturbing. No dust mark. Somebody moved this here recently. Không có bụi. Nice little trinket. Sometimes I think I might end up like one of these toys. Ô, cửa bên kia thôi. Somebody fixed this Thôi recently. thôi. Vô va vô vọng. Attic. Let's go. So this is his nest. Lá thư đáng ngờ. Need to look around. Under Eritane. You do not know us. Ngươi but không we biết know chúng you ta, to be a vampire. nhưng chúng ta biết ngươi. We know also of your weakness Ma for cà the rồng. wrench they call Renaway. Điểm yếu của ngươi là một You cô know gái. this. Ô, We shall chain her down and let rats feed xích on cô her. ta lại We và shall cho chuột flay the skin ăn from thịt her cô ta. flesh. Bọn ta có Yet thể you róc can da save qua khỏi người You cô need ta. but travel Tuy to nhiên, Beauclair, ngươi có thể where you cứu được cô shall ta bằng slay cách 5 men in the đi manner we tới. prescribe. You must complete the killing in Ngươi phải 3 hoàn thành vụ days. giết người này trong Fail, 3 and ngày. the Nếu next thất letter bại, you receive lá thư will tiếp contain a theo ngươi memento nhận được of your chứa failure, một vật your beloved's kỷ niệm cho finger. thất bại của ngươi. There you have it. Proof Đó là positive cái gì tôi Detlaff chưa kịp killed đọc. not of his own accord. A Một black kẻ nurse tống sunk his tình claws into him. đã ép buộc anh ấy. Tống tình gì? Cái này không phải là tống tình. Cái này là tống tiền á, là bắt cóc tống tiền, là bắt cóc rồi ép trả tiền. Còn cái này là bắt cóc rồi ép giết người. Không biết cái này gọi là uy hiếp thì đúng hơn. Uy hiếp để sai khiến đúng hơn. Who's Renawed? His one-time lover. Người yêu của một thời của anh ấy, người phụ nữ duy nhất mà anh ấy gần gũi. Because she accepted him. With her aid and care, he found a place for himself in this hostile world. Cô ấy đã bắt đầu công việc mà tôi từng rất cố gắng để theo đuổi. Ever meet her? Never had the pleasure, alas. She deserted him a time before he came around to save me, though he always claimed she'd gone missing. Take it you have your doubts. I know humans better than he does. Their capacity to be disloyal, dishonest. I also know she took her things. Not something Cô one ta đã associates mang with the đồ kidnapped, của mình đi, or those who disappear against their will. I'll save you the trouble of asking. cho nên không No, phải là mất tích I don't mà know là why she bỏ left. đi. I can, however, hazard a guess that Detlaff grew angry one day, showed another, more monstrous side. Detlaff's anger could frighten anyone off.
though most who see it get no chance to flee. Detlaff have trouble letting go, accepting that she'd left him? Is that so hard to believe? Do you know no humans who've struggled with just such a thing? And Detlaff is so much more emotional than most humans. Not only was she his beloved, his lover, his mate, she was a member of his pack. And one never leaves one's pack voluntarily. Even if Renowed did abandon him that time, looks like someone's actually kidnapped her this time. Hard to argue with that. And hard to foresee what he's prepared to do to free her, get her back. He's prepared to kill, that's clear. As would you be for Yennefer. He kills for he cares for her deeply. And that blood, those individuals, they mean nothing to him. Yeah, I get it now. He's out Cái to này là rescue vì a sắc female quên from bạn his đúng không? pack. Vì người yêu mà giết cái thằng bạn đúng không? Exactly. Nhưng mà cũng chưa chắc, Right, so có khi someone's nó blackmailing him. nó We know nhận nhiệm that. vụ sớm Still have hơn. no idea who. Need to look around some Nó more. nhận nhiệm vụ đó rồi, xong rồi nó chỉ là kiếm cách để nó tiếp cận cái thằng kia thôi. Nó xin lỗi là tại vì có vẻ như là nó thấy là Tools were thằng used đó đối tốt với recently. nó, Detlaff unwind by fixing toys between murders. thấy thằng Really kia tốt với no nó doubt, cho monsieur. nên nó xin lỗi thôi. Nice tune. Indeed. I'm not certain why, but it reminds me of home. Look, slips of paper, name on each. Count Crespi, Count Dulac, Bá tước, Hilton de Peyrac Peyren, bá tước này, bá tước kia Count Delacroix. và Detlaff's bá tước victims, nọ. all in all. Các nạn But nhân that's của not his detlaff, tất hand. cả bọn Must họ. have come from whoever wrote the letter. All of it written using the same ink. See the color? Ink was dyed with Màu sắc mực silverite. này được nhuộm Rare bằng mineral, thần sa. pretty much found only in. Nazaire, but I fear it means very little. Anyone could have imported such ink. Fair enough. Still worth remembering. Look, this slip is stained. With wine. Not much to go on either, especially not in Beauclair. Perhaps. Yet perhaps also worth remembering. Let's sum up what we know. Seems Detlaff's being blackmailed. Someone's been feeding him his victims' names. All noted down using one and the same Nazaire ink, and not in his handwriting. Not much. But enough to ascertain Detlaff's innocence, clearly. Không đúng. Not how I'd put it. Doubt it's how the Duchess will see it either. I trust you to convince her. And then, What? Go on, don't be shy. See you've got it all figured out, including the grin I gotta wear. it's a rather bold Đây là plan. một kế hoạch táo bạo. Were Nếu we tìm to được fire Renowed, bồ we của would nó, strip chúng the ta sẽ khiến blackmailers cho of their kẻ hold tống on tình không thể Detlaff. chi phối That's one detlaff được idea. nữa. Could be worth a shot. But what about Detlaff? Anh ta tiếp tục giết người trong lúc tôi đi tìm người yêu của anh ta thì He will sao? not. I shall convince him to stay his hand. Assure him you're a friend seeking to help. I'll await him here. He's sure to return sooner or later. Think he'll listen? He will. Ought to wait with you, maybe. No, he'll sense you from a mile off. Simply fail to appear. I'd better stay alone. You must trust me on this. Fine. Need to report to the Cảm Duchess nhận được first. luôn á. So be it. Đừng có gì. We'll await you here. Detlaff and I both. Cảm nhận được khoảng cách cả 100 dặm. 500 mấy mét. À thế. Quay lưng lại đi chút là tới. Ủa, 2 kỹ năng rồi nè. 2 level rồi nè. Vậy cũng có nghĩa là cái này á là 5, cái này á là 3. Ba điểm thì lâu quá, với lại xúc tác đột biến cỡ lớn thì hơi nhiều. Cứ thế này đi.
Để, tôi lấy thêm một ô kỹ năng cho cái này đã. Cái này á, thì chủ yếu là tôi dùng nó để có cái hiệu ứng, cho nên là cũng không nhất thiết. Hai mốt hả? Vậy thôi. Không thêm được. Không thay đổi được. Vậy đi. Cứ vậy đi. Tôi cũng phải kiểm tra xem nó có như suy đoán của tôi không. Lên 2 rồi nè. 2 là 2 ô bên ngoài. 2 ô bên ngoài không phải là 2 kỹ năng được target à? Vẫn chỉ có một kỹ năng được target thôi. Time is no color. Keeps going. Đây. Your reputation precedes you, Geralt. Ô. Ồ. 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 Sao vô? Lần sau lên. Nani? Đây. Đây. Geralt of Rivia, Master Witcher. I was not mistaken. Tôi đã không sai. Ông đi đến đâu, rắc rối theo đến đó. Dẫn ra đi. Tôi có chuyện đang nói với công nương. At last, Witcher. Cuối cùng tôi đã gặp Been on được ông. tenterhooks. Witcher, Did you catch chúng ta Milton's đang killer? căng như dây đàn. Không bắt được kẻ giết chết Milton chứ. Vụ án đã trở nên phức tạp hơn trước. Chúng ta cử ông đi săn quái vật. Ấy mà ông trở lại với tay không? Ông làm chúng ta rất thất vọng. Tình thế không đơn giản như vậy. Con thú là một ma cà rồng rất mạnh. Có thế thôi à? Mới vậy mà đã quá sức với Witcher. Người săn quái vật rồi sao? Ai chả biết cách chết liệu của con ma cà rồng, chỉ cần dụ nó ra cho ánh sáng. Trang bị thật nhiều tỏi đóng một cái cọc suýt có tiếng của hắn ra sống. Tỏi không có tác dụng với ma cà rồng. Ánh sáng mặt trời và cọc cũng không làm gì được. Những phương pháp đó là sản phẩm của trí tưởng tượng, chỉ có trong truyền thuyết mà thôi. Thế còn cái hắc mai, cái còn nhỏ bà của ta thường nói rằng cái hắc mai đánh đuổi ma cà rồng. Kiếm bạc là sự lựa chọn tốt nhất đối với chúng, nhưng cũng không ăn thua, bởi vì chỉ có ma cà rồng cấp cao mới có thể giết được đồng loại của chúng. Họ đấy, cho lý chấu, cung nương, họ sẽ tập hợp một đội để giải quyết vấn đề này ngay lập tức. Chỉ cần Witcher cho chúng ta biết đội để tìm ra con quái vật này thôi. Đừng can thiệp vào chuyện này. Witcher thất bại thì bên chúng tôi phải vào cuộc thôi. Sẽ mang theo 40 chiến binh giỏi nhất của mình. Không có một tên ma cà rồng nào chống lại được. 100 cũng thế thôi. Chẳng có tác dụng gì khi đối đầu với hắn đâu. Tại ông chưa xem lúc họ chiến đấu thôi. Họ có đấu lại được sương mù không? Họ đánh được mục tiêu di chuyển liên tục không? What creature can do such things?
Creatures like this Những one, sinh vật như vậy higher chúng tôi gọi là vampires ma we cà call rồng them. cấp cao. Each one's a Có little thể nói mỗi different, tên có một năng unique lực or riêng. exceptional, you might say. Some Có transform tên into thì giant biến thành dơi bats, khổng lồ, others communicate tên with lại có thể nói animals, chuyện với động vật command và them. sai khiến chúng. Yet all are Nhưng still tất cả brainless chỉ là những con thú không có trí Dead óc thôi mà. wrong. Thinking Nhầm of to rồi. lesser vampires, Đấy là ma cà rồng cấp Alps, thấp, Icamaras, chẳng hạn như Catacans, for instance. Áp hay là They're Ekimarai hay là instinct, sure, Takan. attack anything that smells of blood. Bọn chúng chỉ có bản năng tấn công mọi thứ có mùi máu. They Ma think. cà rồng They cấp cao employ là lại reason. khác luôn. monsters driven by reason. Quái vật mà lại có lý A trí. curious Luận điểm contention. thật kỳ quái. What Vậy then do you ông định intend làm to gì? do? Đây không phải loại quái vật thông thường. It's way beyond being some monster. This is a powerful being that's walked the world for centuries. Yeah, impossible. Không thể nào, If so nếu chúng great, mạnh đến vậy, tại sao chúng why chưa have they giết not sạch killed hay or là thôn enslaved tính us? toàn bộ chúng ta? Don't usually meddle in our matters. Chúng ít khi Mostly can thiệp stay vào out of chuyện our của way chúng ta, 'cause hầu they hết don't care tránh xa about con người humans vì one chúng way chẳng or quan the tâm đến other. con người. And they do not fear we Chúng shall cũng không sợ wipe chúng them ta out có one ngày day. quét sạch bọn chúng sao? They'd probably be Chúng pretty sẽ rất buồn amused if you cười asked nếu them ông that. hỏi câu đó đấy. They're well aware of Chúng their hiểu rõ strength. sức mạnh của chính mình. Then what can we do? Chúng ta có Do thể you làm have a gì? plan? Ông có cái sách gì không? Try to talk to him. That's our best bet. I cannot Thật believe không thể this. tin nổi. Her Grace Ông nương summons cho a một witcher to mời kill a cho mời một monster. Witcher để Instead, giết quái vật. he Thay vào wishes đó, to ông chat ta lại with muốn it. nói chuyện với nó. Know what I'm doing. His lover was kidnapped. He's being blackmailed. Blackmailed? Be so kind as to Cảm ơn giải explain thích how thế a nào mà vampire ma cà can rồng be có thể bị tống tình blackmailed. cơ chứ? Higher vampires, Ma cà rồng they're cấp like cao, us, chúng rất giống chúng motivated ta. by emotions, not Thường bị kích instinct. động bởi cảm Not xúc only chứ are không they phải bản intelligent năng. to an extreme, they're Cực kỳ thông emotionally minh còn rất nhạy cảm, capable có thể of cảm nhận feeling nhiều many loại cảm xúc, things, kể cả tình even yêu. love. This one fell in Tên love này with đã a yêu một woman, phụ a nữ human. loài người và hắn sẽ he'll do làm anything tất to keep cả her để from cô ta harm. không bị tổn thương. You do not, I trust, Ta không suggest nghĩ that ông Milton's không killer định go nói là free. chúng ta có thể giết Or chết wait until it Milton được. murders again. Do đấy chứ. We must render it harmless as quickly as possible. Chúng ta để cho kẻ giết chết Milton được tự do. Which is why that's my aim now, to prevent further attacks. Vampires only have Cái ma the cà rồng problem. chỉ là một nửa vấn đề, chủ mưu chính là kẻ tống tình đó. Kidnap Nó the bắt cóc woman cô to gái control để the điều khiển vampire. tên ma cà rồng. And what do you Ông định propose sẽ to làm do? gì? Giải thoát người yêu của ma cà rồng. I'll find the blackmailer, free the vampire's lover. You were to Ông phải tiêu diệt hắn destroy chứ không him, phải là giúp đỡ hắn. not help him. No one else should Điều quan trọng die. nhất là không thể That's most để important. thêm ai phải As soon chết. as the woman's safe, Ngay he'll khi have cứu no được cô more gái, reason hắn to sẽ kill. không còn động lực để giết người nữa. I admit to being swayed, Witcher. Có lẽ ông nói đúng. may be right. Ông biết gì về kẻ tống Do tình you này? know anything about the blackmailer? Got one lead. Tôi chỉ có một manh mối là mấy mảnh giấy này. Kẻ tống tình đã viết tên của các nạn nhân, tên ma cà rồng lên One đó. of them stained. A drop of wine looks like. Dính vết vẩu, So damn little trông to go giống on. giọt rượu. You've no idea how wrong you are, my dear. Send for the ducal sommelier. Hop, hop! In Tucson, wine is sacred. Rượu là một thứ Here there is linh no thiêng such liêng. thing as Đây không a ai nói drop một giọt of rượu wine hay or vết bẩn stains từ rượu. therefrom. Chúng là dấu vết They are của một stains from a giọt drop of Estes, SS, Ervelus, Evelus, Fiorano. Fiorano gì? to see me. Chả hiểu. Witcher, show Đưa him cho the mấy paper mảnh giấy đó. scrap. Benoit, can you determine which wine made this stain? Xác định loại rượu luôn á. Định có gì? À, Yes. ở bờ tây The của west bank of the San San Rito. Rito. That's rather obvious. Được ủ Aged trong in những barrels thùng of gỗ oak, sồi. oak. Hue deep burgundy. Màu sắc đỏ thẫm, Clarity độ tinh thiết high. khiết cao. Wow, đỉnh. It's Chuyên simple. gia. Sanreal. Rượu vang, 1269. Sangreal. That's Không thể nào. Rượu đó impossible. được sản xuất tại The Cartel wine is produced at Ravelo. Castel Ravello, Đặc biệt chỉ sử especially dụng and trên bàn tiệc của hoàng gia. exclusively for the ducal table. Ây da. Bên trong hoàng Perhaps thất some rồi. Sangreal was stolen. We must go to the Chúng ta vineyard. phải tới vườn nho See để if there's xem not có sự been an cố incident. như thế xảy ra không. Sanreal. Never heard of it. It's highly unlikely Khả năng you've cao ever là had a ông chance chưa to bao giờ có partake. cơ hội được uống nó. As Như I ta said, đã it nói, is only nó effort chỉ được served sử to dụng the cho hoàng ducal tộc. family.
Didn't stop it from ending up on là that nó scrap of đính paper. dính trên mảnh giấy đó trừ Unless khi Grace's người hầu rượu sommelier đã is nhầm. mistaken. In matters of wine, Riêng nói Benoit về is rượu, never mistaken. chưa bao giờ If nhầm. he says it's Sonreal, it is Sonreal. Ông này chuyên Must gia. ride to Castel Ravello at once. Discover what has happened. Ý cô nói là Wait. chúng If ta Grace wants to go with me, out of the question. I hope you do not ông suppose nghĩ we will sit chúng on ta our sẽ ngồi yên ducal tại chỗ, hiney and không do làm gì nothing while our trong lúc duchy is cấp in grave dưới danger. của chúng ta đang gặp Your nguy hiểm Grace, sao? what you propose is far too dangerous. The Witcher should go alone. It pleases me to see you gentlemen finally agree on something. But I've made my decision. We shall go, accompanied by the best possible escorts. You, Captain, and 3 Bella. người hả? We will travel incognito. Chúng ta sẽ cải trang We've và no không wish muốn to thông give the tin court bị lộ any ra reason ngoài. to gossip. For the duration of this mission, I release you from your Ta giải obligation phóng to cho ông adhere to khỏi court nghĩa vụ protocol. tuân theo quy tắc hàng gia. In short, Nói ngắn gọn, từ giờ trở from đi, now on, I ta am là Anna Anna Henrietta, not Henrietta, your Grace. không phải là công nương nữa. Yes, Your Grace. Witcher, are you ông ready? sẵn sàng chưa? Đi thôi. Yeah, ready to go. Excellent. Give me a moment. Thay bộ đồ I kín must đáo don và phù something hợp more hơn. appropriate and concealing. Then we will be off. Em công nương này cũng kinh phết đấy anh em. Đây là đất nước không biết có phải là đất nước nữ quyền hay không, hay là đất nước nam quyền, mà có vẻ là nương này đỉnh phết. Chủ trì rồi sắp xếp mọi chuyện khá là tốt luôn. This vampire. Have you ever faced its sword before? I have. How did it end? Did you kill Ông it? có giết hắn Didn't không? have to fight him. Hadn't killed anyone. Have you ever heard of Ông đã any bao giờ nghe nói such a có thể vampire? đánh bại Know of a Macaron man chưa? who defeated one, Tôi giết một sure, người but he từng đánh didn't bại manage to Macaron, kill it. nhưng ông ta cũng không giết được nó. Chắc cho chừng chỉ có Macaron mới giết được Macaron. Ồ, thế à? Ồ. Nhớ là giết được mà ta. Chỉ có Macaron mới giết được Macaron. Wow, đi vào ban đêm ngắm sao, mặt trăng. Mặt trăng ở thế giới này nó hơi gòn. Hunters have attacked the Oh, wagon. there, Roach. We must help. Stay back, Your Grace. We shall see to this. Back, you beast! Begone! Báo à? Help! Save us! Lù, báo. Dạ. Báo, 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 báo. Back, you À, beast! Begone! báo, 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 báo. Ui dồi ôi, nó cào 2 phát đau thế. Ui dồi ôi, đau thế. Đó, xong rồi. Time to move on. Đau quá. Đau phết đi We'd rồi. have been done for. Thank you. You saved our lives. Hooray! Hooray. Holy. Ok. They summoned a witcher. Đi. Ý. Người ngu này. Tell me more about this vineyard, Castel Ravello. It's the best in Oltusa. Một bậc An thầy old master làm of the và winemaker trade runs it. kinh doanh rượu. Fabricio. He trustworthy? He's held his post for years. There's never been a problem. Till now. I wish Nghĩa to là know bên your phải. thoughts, Geralt. The Sonreal stain, how did it wind up on Đây the à? plate? Is someone from the vineyard blackmailing the vampire? Could be a servant. Could be the steward. Could be the wine was just stolen from the estate. We shall know when we arrive. Tôi đoán thôi chứ It's tôi not không far biết now. có phải đường này không. Đến luôn nè. Take it easy. Quẹo bậy quẹo bạ cũng tới nè. Nên để cho công nương đi trước. Captain de la Tour, we did not expect any visitors from Chúng the tôi không biết palace. có khách từ cung điện tới thăm. How are affairs Ở at cung điện court? thế nào rồi? Doubtless you've heard Chắc of hẳn the ông đã beast nghe of chuyện về Beauclair. con thú vùng Well, we've our hands full, Beauclair. especially since the rogue last attacked in the palace gardens. I trust her Mong rằng công illustrious nương không bị highness tổn was hại not chứ. harmed.
Kind of you to ask, Cảm ơn ông Master đã hỏi. Fabricio. I am well. Ảo, Your Grace? We were not warned. chúng thần đã không được I thông shall báo. order the Thần sẽ salon cho prepared chuẩn at bị once. phòng khách ngay lập That tức. won't be necessary. Không cần đâu. As you can see, Không we thấy are đấy. not here on Chúng ta an tới đây official visit. không theo cách chính thống. Naturally. Might I Điều gì ask đã then đưa what các vị has tới đây? brought you to Castel Ravello? Để điều tra. This is an inspection. We've got questions. You'll answer them. Oh, and who are you, sir, to speak Ngài là ai to me vậy? this way? Sao lại nói chuyện với tôi bằng giọng nói đó? This is Geralt of Rivia, a witcher. Ông He has ấy come do to đích thân Toussaint tôi mời on my tới. personal invitation. Which is Điều to đó có say... nghĩa là Which is to say, I expect nghĩa là ta muốn you ông to dành treat cho him ông with ấy the sự kính utmost trọng cao nhất. respect. Of course. Ồ, Did you hear that, Witcher? Fabricio will be delighted to answer your every question. Want to talk about Sanreal? Sangreal. I am at your service. Ai có quyền tiếp cận chỗ rượu? The Sanreal. How many vineyard workers have access to it? One might say only I do. Chỉ có mình tôi à? Not like you make the Mình wine không all làm hết à? alone. At least a dozen others work here. I see you Ông thấy, little tôi notion thấy how ông có wine vẻ is hiểu made. Grapes quá ít travel về a là long quá trình road làm rượu. before they become Sanreal. The workers assist me only Công to nhân the chỉ giúp stage tôi of trong quá trình lên men. fermentation. Quá trình I ép see to nho the do đích thân maceration tôi phụ trách. personally Không ai and được let phép tới no gần. one near the fat. Workers, again, assist me during barreling, but then I seal the aging barrels myself, each and every one. À, The wine lies in the cellar, gains character. Once this process is complete, it becomes Sanreal. And as it happens, only I have the các key quá to the trình này cellar không có in một cái question. cơ hội nào để mà có thể tuồn hàng ra ngoài. Có bị ăn trộm không? Some of this wine might have been stolen. Just a suspicion we have, but any burglaries lately? Burglaries? Theo tôi Not biết to thì my không. knowledge. And Cách a đây mấy few ngày days tôi có past, kiểm I biển took kho. stock of the inventory. Tất cả đều đếm All đủ. was accounted for. The barrels lie safely in the cellar, I assure you. Will not get anywhere asking questions, I see. It's a waste of time. Your Grace, how am I to understand this? Master Kết luận à? Fabricio, we have proof Chúng ta có bằng someone's chứng gained về việc access có to kẻ lấy được Sanreal. rượu Someone Sangreal. who should not Một have. kẻ mà lẽ Which ra means không thể one sử of được nó, two tức là things. chỉ có hai trường hợp. Either you Một lied là ông to nói my dối face, thẳng vào mặt or chúng ta, hoặc you are an idiot ông ngu ngốc who đến has mức had wine stolen để from rượu under bị his ăn nose trộm ngay and dưới not mũi even mình mà không biết. realized it. In either case, you shall answer for it. But- Silence! And listen. I shall inspect the barrels Điều in tra person, hả? thus giving you time to reflect. When I return, I expect to hear answers. Hãy suy nghĩ lại và chuẩn bị câu Remind trả lời me. đi. Where is this Sanreal stored? In the main cellar, around the corner. I'll show you. I shall find it. Ta sẽ tự Give me đi the tìm, key to the đưa cellar chìa khóa right here. và đợi ở đây. Of course, Your Grace. Here it is. Come, Witcher. Ây da, được phết đấy anh em. Cô công nương này có vẻ We shall wait được here. phết What đấy. if Fabricio's blackmailing the vampire? Considered that? He has his flaws. Ông ta có but nhiều I nhược would điểm never nhưng suspect him of ta such không a nghĩ ông thing. ta làm việc He's như been vậy. very loyal. Ông ta He rất owes trung thành, all he nhờ has có to me. má His ta father frittered away the family fortune. He left his son an encyclopedic Phía bên này knowledge of wine. That is all. Fabricio lived as a beggar until I appointed him steward of Castel Ravello. Only then did he come into his own. Đây à? Mở cửa. Thiệt tình của em công nương này chất phết đấy. Gì vậy? Thông tin của rượu à? Lấy triệu à? Không phải rượu này. Nó phải là cái này cái SS không phải.
Nó phải là cái rượu gì ta, quên mẹ rồi. Cái gì ta? Sang riêu đúng không? Sang riêu chắc bên kia. Let us see if all the barrels are present. Here's the inventory ledger. Ồ, kiếm hết rồi mà. À đây. Nhật ký của Winter. Quá trình lên men đã hoàn thành mà không gặp vấn đề gì. Rượu được rút ra từ phía trên vạch đóng. Everything lines up at first glance, neatly and thoroughly documented. Then we Cả must sạch follow sẽ our và other tỉ mỉ. lead. Benoit said the stain came from the 1269 vintage. Let's find it. 1269. Ô kìa, rượu nho là cái gì? Cái này hả? 1269 nè. Ervelus. I like it, quite dry. An excellent wine. You've good taste. À đây. SS hả? Est. Think everyone and their mother's heard of this wine. Among the best in the world. Ồ, không phải à? is famous for it. Fiorano, Dandelion's favorite, adores it. Ah, yes. That sophisticated palate of his. Ồ, Got Pomino over here. ồ. Là sao? Là trên đây nữa hả? Nho 269. Sonreal, 1270 vintage. That's the wrong year. Năm này không đúng. Keep looking. Năm này không đúng. Vậy thì bên đây. Đây à? Chắc là đây. Đấy, Sanrio nè. Sonreal, barrels are dated 1268. Nhưng mà không đúng hả? Close, but not quite the right year. Không phải năm đó. Vậy thì cái cuối cùng là ngay đây. Đấy, Sanrio 1269 đây rồi. 1269. What now? Let's see if any barrels are empty. Wanna open them? For now, a knock will suffice. Chỉ cần gõ If you vào hear a thùng là hollow đủ. thud, we will have found what we seek. Ok. Nào. Full. Đây. Full. Đấy. Full. Đây. Đây This luôn. one's full too. Đây luôn. Full. Đây luôn. This one's full too. What? Looks like all the barrels are full. Dead end, I'm afraid. Full they are. Câu hỏi đặt ra là có phải đầy rượu Sanrio hay không? Grab a tap and a hammer. Lấy búa We shall và open vòi them đi. one by one and Ready. Lấy ra We để can đếm start. à? Bắt liền. Ready. step aside. Ông đứng sang bên. Em công nương em thử hả? Ây da. Uống còn cẩn thận say em ơi. So, Those hints of spice. Distinctive. À, This is Sonreal. Sanria nhưng mà có phải đúng năm không? Sao để xác định năm nè? Tại vì nó cách nhau được có 1 năm à. Sao mà biết được là 70 hay là 68? Wow. Căng đấy chứ. Vừa đắng vừa có vị kinh. Revolting, bitter plonk. could have gone sour while Hay nó bị aging. chua cho để lâu. Impossible. Không thể nào. Đây không phải rượu mà chỉ là nước bẩn. This is Thứ mà contaminated đúng ra không bao giờ refuse, chui never have vào made it into a được barrel. vào thùng rượu. The fact that it did Đây không was phải là no một tai nạn. accident, I'm sure. Master Fabricio, let's see what he has to say about it. Ồ, Master Fabricio, I am very disappointed. But, Your Grace,
Ông chỉ còn một bước nữa là ta thấy mất đầu đấy. Hãy nói sự thật. Còn một bước nữa là mất đầu đấy. Nói thật đi. Thần xin thừa nhận, thần đã bán một thùng rượu. Xin công nương tha thứ cho thần. Tại sao ông làm thế? Thần không kiềm chế nổi. Số tiền họ đề nghị nó quá lớn. Thần đã bị khuất phục. Những gì ta cung cấp cho ông chưa đủ sao? Thần chỉ mong kiếm đủ tiền mua lại căn nhà cũ của gia đình. Ở đây chẳng có gì thực sự là của thần. Thần có nhà che mưa, có nhiều thực phẩm để ăn. Nhưng một quý tộc mà không có mảnh đất của riêng mình thì không phải là quý tộc. Thần sẽ kể hết mọi chuyện. Xin có rủ lòng thương. Nói vô chuyện chính đấy. Một vị quý tộc giàu có đã tiếp cận tôi. Chúng ta tự nhận mình là một nhà ngoại giao. Đề nghị một cuộc mua bán. Một mức giá cao chóng mặt. Một giọt rượu Sere. Ông ấy chỉ là người trung gian. Rắc rối rồi đấy. Chưa bao giờ tiết lộ tên. Cao, tóc đen, nói giọng nước ngoài, đến từ Sintra. Cái này chắc là đọc là Sintra. Wine itself, how do you hand it over? Trong bóng tối, tàn tích Fort Archer. Họ có vũ trang như đụ đầu trộm đuôi cướp. That's it? That the last you ever saw of them? Cách đây mấy ngày, một người đưa tin đến chỗ tôi. Ta nói rằng họ muốn thêm một thùng nữa. Chuẩn bị sẵn sàng để chuyển đi. Ok, anh em à. Vậy là phục kích ở tại Fort Archer. Xin hãy tha thứ cho thần. Ôi, những đi cho khuất mắt ta. Và vãi liền. Hối tội kiểu gì mà ngồi trên ghế để công nương đứng ngó. Vãi liền. Giam vào ngục. Sao? Phục kích thôi. Need to catch the wine thieves. Sentry and Noble could be our blackmailer. Next, transport. I'll take it to Fort Astra. Damien and his soldiers will cover me. Lần này tôi nhất trí với ông. Hãy làm như cách ông bảo. Cho tôi biết khi nào ông sẵn sàng. Luôn đi. No reason to wait. Let's get going. We will set out now. Position ourselves before you arrive. You take the cart and meet us there. Fine. When the handoff begins, watch for my signal. Hãy để ý tiếng hiệu của tôi. Tình cái khúc đó nó hơi sai anh em. Nhưng bắt đầu hối tội, bắt đầu kể chuyện. Mà lại ngồi xuống ghế thì hơi kỳ rồi. Đúng ra là ông phải ngồi xuống dưới đất. Ngồi xuống dưới đất thì hợp lý hơn. Hoặc là quỳ xuống. Quỳ xuống hối lỗi trước mặt công nương như vậy á, phái liền. Ảo thật đấy. Đến là nào. Trời ơi, bọn này trộm bọn trộm cướp chứ gì nữa. Bọn du côn chứ gì nữa, nhìn kìa. Có tí nào mà gọi là quý tộc quý tiết gì đâu. Vớ va vớ vẩn không có miếng quý tộc nào. Rồi, dứt hết mấy đứa kia để lại vài đứa chính là được. Thứ nhất là thằng đầu sọ là thằng chủ sai người là nó giết luôn hả? Thấy sai người nghĩa là nó chuẩn bị giết luôn.
Rất tiếc là các anh đã bị bao vây. Wow, độc thế. Ê, loạn thế, loạn thế, loạn thế. Từ từ nào. Cái này là gì? Cái giết người và diệt nhân. Thêm tiền và vàng. Thôi, thêm kinh nghiệm đi. Về. Ui dồi ôi. Cho tí lửa ấy. Ok. Ok. Có tí lửa nè. Ok. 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 Ghê quá gì? Né được luôn hả? Đỡ được các kiểu luôn hả? Đỡ đi. Đỡ tiếp đi. Đỡ nữa vào. Đỡ vào. Đỡ tiếp đi. 3-1 không chuột cũng quen. Đấy kìa. Còn à? 3-1 nè. Đó. Chọn. Chéo. Chéo. Còn thằng ở cái mặt. Trong đây à? Trên à? À trong đây. À cái thằng này. Còn cái thằng chính. Thằng này phải tóm được. Giết nó rồi thì lấy gì mà ấy. Bắt chứ. That was the plan, but Great shot. Bắn rất hay. May mà ông phản ứng, nếu không biết chuyện gì sẽ xảy ra. at your service. Sẵn sàng It phục was a vụ. good fight. Trận đánh rất hay. We managed Chúng to ta đã bắt capture được one một of the trong số scoundrels. những tên vô lại. Let's ask him a few questions. Come on. Witcher, a moment. Tôi đã hiểu I nhầm was ông. wrong about you. Ông không có lý do gì để tin tôi cả. Cho tôi kể đi. Don't Cậu need điều to ạ. like each other. Just gotta do our Chỉ cần hoàn jobs. thành công việc là đủ. If that's how you wish to Nếu treat ông muốn it. vậy thì At any rate, sau I thì see the effort you put tôi forth, thấy sự nỗ lực của ông. and I appreciate Và it. tôi đánh giá rất cao điều đó. Let us go to her grace. She awaits nearby. Ủa? Mình chưa chưa gì cha gọi là gì cha? Hỏi cung gì mà, đúng không? Cha tấn mà. Mình chưa hỏi mà hỏi mấy thằng kia đâu mà. Not at all surprised. Tôi đoán là Expected cô ấy she'd wanna đích thân oversee chứng this kiến chuyện personally. này. Tôi thấy là The đúng là master's cô eye công nương fattens này. the calf. Không ai có thể ăn trộm You're dưới sự theo beginning to dõi của understand that, người I chủ. see. This prisoner of yours, Tên tù bring nhân him của to các me. ông. Hãy I mang hắn must đến ask lên him đây. some questions. Ta sẽ hỏi hắn vài câu. Ô, thằng này chỉ là thằng lính thôi mà. Bắt thằng cầm đầu á. Thằng lính sợ nó không biết cái gì nhiều đâu. Captain, do the honors. Ơ kìa, Who sent you? ai của ngươi đến đây? His name is Tên của hắn là chó. Nghe nói hắn ngủ với cả bà già ông. Once again, who sent you? You're none's lover. Người tình của bà già ông. Wait. Hắn không muốn nói gì thôi. Ta có nhiều cách để tận dụng hắn. I can think of several other ways he can be helpful. Thả hắn đi I'm hả? certain Cho the hắn về hả? Witcher will need bait to lure the beast Witcher cần có aboard mồi land. để dụ. What? À, lấy hăm dọa nó, lấy nó ra để dụ quái. Ý hay đấy. Ý hay đấy. Sure can.
Fresh out. In that case, Nhờ he's hắn all cho ông đấy. yours. Captain, Chỉ huy, bảo người của ông tìm cho tôi một sợi dây thừng thật khỏe. Loại mà không đứt khi chúng ta treo anh ta con mồi còn sống. Rất tốt dụ quái vật, nhất là khi chúng đánh hơi được mùi máu của nó. Nhưng để xem thế nào đã. Đợi đã. Không, trời ơi, không, đừng làm thế. Đừng gào nữa, giữ sức đi. Sắp có một đêm dài đấy. Không, đừng để hắn làm thế. Tôi xin khai. Who hired you? Hắn sẽ giết tôi mất. Lúc này thì ngươi nên lo lắng về ta thì hơn đấy. Go on, man. Spit it out. The Cintrian. Người xuyên ra. Đó là cái tên người ta gọi hắn. Tôi chưa bao giờ gặp hắn cả. Hắn tập hợp mọi người. Vậy thôi á. Không được nhiều thông tin nha. Không được nhiều thông tin cho lắm. Captain, we ride to town. Gather your men and seek out the Cintrian. Someone else must have seen him, must know of him. Yes, Your Grace. I'll report to the palace Vậy as soon là as I learn bây anything. giờ mới là đến lúc dùng sức của quân lính này. Our mission has not yet ended. Tin đây. The Witcher and I will await you at the guard post near the Camera chạy bằng cơm này. Witcher và ta sẽ đợi ông ở trạm gác gần bờ biển. Đi thôi. Let's go to town. Ui, lên cấp tiếp à? Lên cấp liên tục, mới đến muộn. Ui, 11.200 à, hay chi? Làm thế quái nào mà ông có thể bình tĩnh đến vậy? Do tác dụng phụ của việc đột biến, Witcher chúng tôi hiếm khi bị bùng trô. Sợ gì nữa? Đối đầu với bao nhiêu là quái vật rồi không sợ dăm ba cái chuyện này. Tên người sinh ra này cũng không phải là một tên cướp thông thường. Đánh cắp cả rượu của hoàng gia ngay dưới mũi lính của ta. And it was he who specified the victims for the vampire. One must be exceptionally confident to blackmail such a monster. Chờ xíu rồi. Người tên Sintra này, Sintra này, có thể chỉ là kẻ trung gian. Hắn đã sơ hở và chúng ta có thể tận dụng điều đó. Tôi cũng chả biết nữa. Có thể thằng này là kẻ trung gian, cũng có thể tại vì hồi tại thằng kia cũng nói. Even if it's so, he then sold the wine to the blackmailers. Hắn lại bán cho tên thông tình, như ta thấy điều đó có thể hắn trở thành đồng bọn. Có thể. Even if none of it's his doing, he could still know our blackmailer's identity. Besides, it's one thing to know who ordered the killings. Other thing entirely and just as important is why they... Có thể. Someone's coming. Như vậy. Giờ ông này đến thôi mà. Sao lại lâu vậy? Chúng ta hiện gặp đây cách nhiều tiếng đồng hồ rồi. Không hoạt động một mình. Chúng ta phải chống lại một tổ chức chứ không phải là một người. Cướp đã tấn công chúng ta rất đông đảo. Một trong số quân của thần đã bị gãy tay. Người khác thì vỡ đầu gối. Tan tật suốt đời. Trên phố có lời đồn đãi rằng có kẻ trao thưởng lớn cho cái đầu của ông ấy. Ông? Ôi ôi, cái đầu của mình á. Nhưng mà cũng chuyện biến nhỏ thôi, gì đâu. Chuyện nhỏ mà. Chắc lúc nào cũng vậy nhé. Nhà kho ở bến cảng, nơi rượu được chuyển đến đó. Chúng tôi đã tìm ra nó và biết được kẻ đã thuê nó. Đó là một gã ăn mày. Tìm được hắn thừa nhận tất cả. Một gã đàn ông lại trả tiền cho hắn để hắn ký tên vào giấy thuê nhà kho. Kiếm người chết thay hả? Nửa hồng bàng rằng đổ rượu lên người của một quý tộc.
Her description was not helpful. Handsome, well dressed Đẹp with a trai, beard. mặt đẹp, No có râu, distinguishing không có dấu hiệu gì đặc biệt, This có could thể be là anyone. bất cứ ai. But she remembered his female Cô gái companion đi cùng very với hắn well, rất rõ as she ràng. recognized her. On the Sintrian's arm Vòng tay was của tên người Cecilia Sintra Belmont. chính là The singer. I've heard of her. She said to be cô ca gifted. sĩ à? Very. The same. We went to her home immediately. Cecilia không có ở but we đó. questioned her servants. A chambermaid claimed Cecilia is to meet a Sintrian gentleman tonight. Ồ, She'd tối invited nay him to hả? a reception mounted by the Ui dạ Mandragora. hội ơi. Ok. Gotta nab the Sintrian. Seems we have to go to that get-together. You read my mind, Witcher. I shall gather my men, surround the establishment. Not a mouse will squeeze through. Out of the question. Nếu If người the Sintrian Sintra truly này does have men có about tai the mắt city, khắp thành phố, he will find out and escape once đúng again. hắn sẽ biết ngay. Duchess is right. Need to be careful. Best go there, blend in with the crowd. Precisely what we shall do. We, Your Grace. Lại chúng ta hả? Geralt and I. Ta và In that sort of Garo và company, the ta. Witcher could use my help. Where's the event gonna be held? The Mandragora always assembles at the Được. same place. A residence in Cuộc Oatville. đi hẹn hò khá là dài với công nương. Geralt, you must don appropriate attire. Ông thay trang phục Then đi, meet me in Oatville. rồi in gặp Mount ở Van Houteville. Vái lên. Trang phục gì chơi? Làm éo gì có tiền mà mua trang phục. Làm éo gì mà có trang phục về kiểu mà. À. Tôi nghĩ là nên làm, tại vì như vậy á, thì mình sẽ có thêm điểm kinh nghiệm. Ê, thêm mớ tiền đó. Gì vậy? À, treo thưởng á anh em, treo thưởng á. Nevin à, Nevin à, Nevin à. Đúng xịn luôn anh em. Niệm một phép Queen mà được nhập 2 phép Queen luôn. Đó, lại thêm một phép Queen nữa nè. Đó, lại thêm phép Queen nữa nè. Sướng. Phép Queen của tôi bây giờ kích hoạt liên tục. Sướng. Hợp đồng sandwich. Ây da, đẹp trai vậy. Manly vậy. Manly có gì? Ở kìa, không có râu. Mấy cái thằng kia nó cạo hết râu của tôi rồi. Râu đang manly thế kia, đang đẹp trai thế kia mà nó cạo sạch râu của tôi rồi. Nhưng mà không sao. Thấy là có vẻ như là cạo râu đi là đẹp trai hơn. Mà để râu thì nhìn nó chất hơn, chất chơi hơn. Kìa, xa thế. Xa thế. 100 mấy chục mét mà phải chạy vòng nữa. Ui. Đến cửa hàng trang phục nữa rồi. Rồi, tới rồi đó. Ô. Ô. Ô, có trang phục sẵn cho mình hả? Ồ, hả? À, không phải hả? Đâu, trang phục đâu? Đâu, trang phục đâu? Đây à? Không phải luôn hả? Ơ. Đúng là tội ác mà. Anh là người phương Bắc. Rõ ràng là phải. Chứ lỗi gì? Anh cần phải đổi trang phục mới đi. Salon của tôi đang mở cửa. Xin mời vào.
Cái định mệnh. Tiền thì đã không có rồi. Thôi, đi bán ít đồ thôi anh em ạ. Bán ít đồ thôi chứ éo có tiền. Khổ, nó nghèo. Nghèo vãi. Đâu ta? Duncan này tôi cũng không biết là cái gì. Đậu trái đi một chút. Tôi không biết cái Duncan này là cái gì. Tôi qua tôi thử coi nào. Greetings, brave hero. I am Raphael. Quan nhiếp chính. I'm Geralt. So what is it you do here? I pay the knights. Trả công cho các hiệp sĩ giang hồ. Our knights wander the roads protecting two sides. Hợp đồng về cướp với quái vật hả? It is fitting and just that. Note, sir, that should you successfully smash your hands, save a brother knight. Ok. Ông cũng bán hàng à? Coi có gì nào. Cái này à? Ông có mua sách không? Bán sách lại cho ông nè. 3 đồng nè. Bán hết đi. Bán hết đi. Bán luôn đi. Bán sạch đi. Ê, vẫn chưa đủ tiền à. Chưa đủ tiền à. Mày không mua này. Kinh nghiệm khi giết quái vật. Quái vật này bỏ đi. 5% tiền vàng. Nhưng mà của Succubus thì để lại đi. Sau này mình để lại, mình có gì mình trang trí nhà. Ông này lại không mua mấy cái đồ kia. Rồi knife for 2. Ok. Bên này. Dưới đây kiếm chỗ bán hàng thôi. Đâu nhỉ? Ui ôi xa thế. Xa lắm. Cứ trên đây à? Thôi ráng chạy thôi, biết làm gì bây giờ. Nice tune. Đây. Cậu ơi, trả cho tôi ít tiền đi. What do you have on offer? Trời ơi, 32k. Ông này bọt bao nhiêu tiền của mình rồi? Tại sao ông giàu thế? 32k tiền. Hai thanh kiếm này nhìn đẹp quá. Cái này là không cần. Cái này không cần. Cho thờ scrap có vẻ cần. Than đá có vẻ không cần lắm mà. Khá rẻ. Quảng bạc cũng không cần. Hỏi thiết thật. Đá này ngon nè. Oradium. Tôi nghĩ thế này nhá. Bây giờ mình có khá là đầy đủ đồ rồi. Không cần nâng cấp nhiều cái nữa rồi. Bán hết đi nhá.
Phạt hết đi. Rồi. Farewell. Good luck. Bán đi. Rồi Tony messing everything up and top it all. Don't crowd around. có thêm kinh nghiệm. Nếu mà nhiệm vụ này gọi là nhiệm vụ tùy chọn, nghĩa là không có bắt buộc, thì mình làm thì mình có thêm kinh nghiệm thôi, không có vấn đề gì. Không làm thì không có. À, không làm thì ít đi chứ nhầm, ít kinh nghiệm hơn. Yo. Men. Kéo vô không men? À, đây. Cái áo. Một cái giày. Cái quần. Thanks. Ever your servant, sir. Ok. Try rồi đó. Try rồi đó. Lại nhầm đường ra. 185. Vậy à? Vậy à? Nghe lê qua kia không khác biệt lắm. Đồ cũng được đấy chứ. À. Quần áo đồ cũng được đấy chứ. Late. Why does that not surprise me? Sao lại đến muộn? À. Em công nương đến muộn. Em công nương tên gì ta? Cái gì Hetrio ta gì đó. Anna hả? Hera hả? Tên gì tôi quên mất tiêu rồi. Ái chà chà. Ta không nghĩ ông cũng có gu ăn mặc phết đi. À, không tệ. Tuy không giống một nghệ sĩ mới nổi lắm. Nhưng chỉ cần thêm một thứ. Đây, đeo vào đi. A mask. Nã. Nếu anh đeo nó lên thì không có ai hỏi anh lại. Ô, nã này mới á. Trông thôi. Ông rất thông minh khi giấu vũ khí của mình. Khen luôn mà. Mình cất vũ khí, cất đồ hết rồi. How do we find this Intrian? Have you a plan? Ông có kế hoạch gì không? Spook him. Need to ask after his partner, Cecilia, first. Less likely to raise suspicions. As soon as we find her, we find him. Especially since he might be expecting us. What do you mean? Ran into some of his Tôi thugs vừa in gặp mấy town. thằng lính. Knew who I was. Had it in for me. Không biết tôi là ai và tấn công tôi. Right you are. We must proceed with caution. Come, it's our turn. Madame, Monsieur, Quý bà, quý ông, rất hân hạnh được chào đón. Tối nay, tôi đặc biệt khuyên các vị nên chú ý tới các phần trình diễn do chính những nghệ sĩ cộng đồng của chúng tôi đang chuẩn bị.
We were really hoping to meet Cecilia Bellant. You are admirers, Quý I vị người là người surmise. hâm mộ, I'm phải không? certain you will have ample opportunity to converse with her. It cannot be easy to Khó mà identify tìm được anyone ai in đó this trong crowd. đám đông thế này. Perhaps you could help us find her. Tôi tìm cô ấy được không? I don't know where she is now. Không biết nữa. But I can give you a Có clue. thể cung cấp một vài Let's hear câu Seek the Kaviri tìm orchid. hoa lan. Meaning? Nghĩa là gì? Cecilia wears one in her hair. À, You shall bông recognize trên her tóc. easily by the Nhận orchid. ra cô ấy bằng bông hoa. Được đi. Well, Dandelion's always complaining about artists being poor as temple mice. The residence belongs to none of them. They are guests here. Họ chỉ là khách Oriana, đến. she owns this. Woman in the black dress. Người phụ There, nữ mặc on the balcony. váy đen trên ban công. Got her. Doesn't wear a mask. Sao không đeo mặt nạ? It would be pointless. All would know her anyway. Kaviri orchid. Let's look for it. If we find Cecilia, we'll find the Centrian. Rồi, đi thôi. Go on, Geralt, be bold. What the? Show us the artist in you. The paintballs. Tham gia vào các hoạt động hả? Lấy một ít bóng sơn hả? Có nên tham gia không anh em? Ok. An artist naps in each of us. Come, toss a paintball or two. Đâu? Đâu? All have the right to create. Good folk, yet another soul longing to express its creative side. Well, Bóng sơn ném lên là để biết được ấy. Góc trên. It's the Soretor. It's not a landscape, you pleb. It's Góc a trái. manifestation of the man's soul. Góc phải với nhau. Blue blush is all I see. Wow. Vàng. Để nó dính dính một chút. It's obvious. It represents transgression in its purest form. Should you tire of these hues, drop them in the pail and grab a different. Như là phải ném hết thì phải. Ném hết là lấy cái khác được hả? That green, lush and verdant as a field of vine. To vines and to wine! Ném đại thôi chứ tôi chả biết đâu. Gods, scarlet, crimson, oxblood. Nice lips, full sensory party lips. Không biết tôi đang làm cái trò gì nữa. Quite the noble color. Splendid. The sky over Toussaint before a storm. Or a deeply internalized figure. Voila! Fine. Now, Chờ cho tôi chút thời gian để suy ngẫm nhé. my appraisal? The painting depicts spiritual dualism. The continual battle between good and evil. And Đây là gì? oh yes, that's him all right. Good versus evil. The dualistic nature of man. And defiance. Không đi cùng nữa hả? Absinthe, the preferred hooch of artists. Careful, it packs a pretty powerful punch. I've built up a pretty powerful resistance. Ui, The other one, his brother. thôi tôi nghĩ vậy là đủ rồi. Có ghi là các hoạt động lận, nên là hơi rắc rối. Pretentious. I was prepared for all sorts of criticism, but Bên này có hoa hả? Đây à? do not disturb. Đừng có Shoot, quấy rầy, shoot. suy suy. It's the right flower. Cũng là loại hoa đó. Of course it is. A Kaviri orchid lends just the right contrast to her complexion.
Need to talk to your model. It'll only take a minute. To me? Lie still. You may speak, but Cô for không nói chuyện God's được. sake, do not Đừng có cử move. động. À, cô nói chuyện cũng được, nhưng làm ơn đừng cử động hả? We came here to meet you, specifically. To meet me? Gặp tôi. But Nhưng why? tại sao? Centurion Noble you came here with. Wanted to ask you about him. Centurion Noble. Ah, you must think I'm Cecilia. Chắc ông nghĩ tôi là... Orchid không confused phải me. hả? I told you not to move. As she concluded her performance, Cecilia tossed the Ném flower into bóng, the crowd. ném bông hoa về I phía caught đám it, đông. Tôi đã bắt được but nó. I did see the nobleman. Really like to talk to him. What did he look like? Like many here. Tall, dark, masked. Know where he might be now? He gave Cecilia a small gift. A heart-shaped Chiếc hộp hình trái tim. Then they strolled off together towards the refreshment tables. Excuse me, madame, monsieur. I cannot work like this. You must Các vị hãy leave rời khỏi now. đây đi. True talent paints like the great eye. The great one. This is the piece it does. Let's go. Your board says you've made no effort. It's a matter Lem. of the constant struggle for power and Love letter penned on a napkin. Look, Oh, Yeah. my amour. someone left their loot behind. Looks a little like dandelions. This was scratched. Someone beat him with it once. Đàn của Detlaff đã bị xước rồi. Có người đã lấy và đánh thằng Detlaff. Empty heart-shaped box. Cecilia must have left it behind. It looks Em like này it held chắc the từng flask bị of perfume. Detlaff Gift from the Centurion, I imagine. Scent still là chọc hangs in tức the air. rồi. Let's follow it. Có mùi hương, đi theo mùi hương. The other boy, his brother. Đâu rồi? Đâu rồi? My heart's about to burst. Look, lanterns. They say releasing them brings good luck. Đi dạo hả? Aren't they even? À, Because the right đi một cuffs vòng in someone's để banner. né cái hồ. It's fine. Relax. Must Vô đây. Lính gác. sorry, only Chỉ artists có nghệ in the sĩ Mandragora are vào thôi. Come, we must consider what to do. Nên làm gì? I'd Tôi nhận recognize ra that giọng nói voice đó rất anywhere. quen. You must be Anh mistaking me for chắc someone là else. nhầm tôi với ai rồi. Served 15 Tôi phục years vụ in the 15 palace. năm trong cung điện, Your thưa công Grace, nương. I'd not Nhưng không thể mistake nhầm you công for nương với người any- khác được. Not so. Nói khẽ thôi. We are Ta đang here cải trang ở đây. on state business. Yes, Your Grace. How may I serve? Thần có thể giúp gì không? Đừng có nói ai. I hope we can count on your discretion. Of course. Tôi sẽ im lặng trong một nấm mồ. Như một nấm mồ. Looking for Cecilia Belland. Seen her? She's in her dressing room, where she went with a nobleman. They Có tình clearly ý với nhau à? were drawn to each other. What did the man look like? Tall, broad-shouldered, a black beard peeping out from under his mask, and he spoke with a foreign accent, a drawl of À đùa sorts. à? Dandelion à? We must get to the dressing room quickly. Yes, Your Grace. Trời I'll ơi, take you. No, có stay khi á, here. Anyone tries to flee, you stop them. Understood. có khi anh em à. Tại vì tôi nhớ là Quickly, có upstairs. tôi nhớ là về sau là có để gặp Dandelion ở đất nước này. Mà thằng Dandelion ấy thì là thuộc dạng sát gái. That, Kìa, không phải that must be Cecilia. Cecilia. Eileen, No pulse. We're too late. ta tới quá muộn. He Cắt slit cổ her cô ấy, throat. vậy không phải thằng Dandelion rồi, thằng Dandelion nhát gan lắm. Didn't go out the door. Guard would have Nếu noticed. không Might still be cắt somewhere cổng đã here. biết rồi. You must find him before he harms another.
I shall alert Oriana at once. She should bring her soirée to a close. Shouldn't split up. Không Get không up, nên tách I nhau will be ra. fine. Go after that rogue. I shall fetch help. Liền. Tore down the door. Made a platform. Clever. Must be pretty strong when moving the door. Then stepped in the soil. Rồi. Must have climbed this ladder. Leo lên. Là sao? Footprints made by soiled boots. Could still be here. Need to stay alert. Đã hiểu. Kính. Smashed mirror. Someone crashed into it hard, then sank to the floor. Va rất mạnh vào. Bloodstains. Vết máu. Chắc là va vô đó. Đó là chảy máu. Thanks of a snap chain. Jewel must have been on it. Jewelry box. Lock's busted. Picked open probably. Bloodstains. Precious stone. Bloody fingerprint on it. Thief came for this. Must have. Tiny chain links next to it. From a snapped necklace. Seems there was a struggle. Blood on the window frame. Someone climb out? Fall out? Looks valuable, but it's not what he came for. Empty inkwell. Knocked over, turned toward the room. Con dao nè. Hunting knife. Richly ornamented. Used during the fight, probably. Jewel was in the box, it seems. Centurion tried to steal it, but someone got in his way. Bị người phát hiện. They fought, struggled, that's Xô xát đánh nhau. Ended with one of them Một flying trong out hai the ngã ra window. ngoài cửa sổ. Fall had to have killed them. Cú ngã đó chắc là giết chết người. Jewel's still here though. Nhưng đá quý So vẫn còn ở our đây, Centurion vậy thì must tên have người. been the flyer. Đây là người lần theo dấu vết. Witcher phải không? Indeed, this is him. We found the body together. Then he set off in pursuit of the killer. And ended up here, but I've only found evidence Tôi of chỉ a mới fight. tìm thấy bằng chứng của một cuộc đấu đá. Vậy như tên người Sintra định giết người nhưng thất bại. Quá muộn cho Cecilia. Cô gái tội nghiệp. But I would never have suspected she could arrive with a murderer. I'll alert the staff. Have them see to her body at once. Meanwhile, we should sit. I will tell you everything in full detail. I caught him red-handed, attempting to burgle, rifling through my possessions. What did Ăn you trộm do? và vơ vét đồ. Summon the guards? There was no time. I Tôi feared sợ hắn he'd chạy escape, mất nên refused không to muốn give cho him hắn a cơ hội chance. đó. He stood with his Hắn đứng back quay to lưng me, lại phía tôi nên tôi đã I tấn công. attacked. He struck his head on a picture Đập frame đầu as we vào cái khung struggled. tranh. He was bleeding, Bị chảy dazed. máu choáng And váng. then he drew a knife. Hắn rút dao ra. Everything happened very quickly then. I knocked Tôi the đã làm weapon hắn out of his tuột hand tay and khỏi con pushed dao. him hard. He Đẩy hắn thật nhanh, ngã ra khỏi cửa sổ. just so. Đỉnh nhỉ? Claim the man was trying to rob you when you walked into the room? Yes, he stood over my dressing table, pouring through my jewelry. Mm-hmm. After this is my guess. Picked it up while searching. Why, that's the heart of Toussaint. Trái tim của tao Oriana, sao? how did you ever come to have it? I bought it.
many years ago from a young woman. Jewel seems important. Why? The heart is an heirloom. It belonged to my family for years. Then it disappeared. I didn't think we would ever recover it. Seems someone is very determined to find it. The thief left his tool bag behind. Found this drawing inside it. Look. The heart of Toussaint. Representation's pretty faithful. Centurion must have been on a job. Got very clear instructions what to look for. So it is not him we seek, but his employer. Is this the only evidence we found? Also happened on the weapon he attacked Oriana with. Hunting knife. Used to skin game. Got an emblem on its hilt. Thường dùng để lục gia. This crest Có biểu is tượng used ở by the trên. lords of Duntine. The Bạch present chúa master xứ of the castle is a Duntine. passionate hunter. Our next lead, perhaps. Oriana, everything we discussed here, hope you'll keep it to yourself. Counting on it, in fact. Word gets out he, Keep in failed yourself. in his attempt to steal the Cho riêng jewel. bản thân ấy. His employer could run. We need to proceed cautiously. Discretion is in the interest of us all. I'll not ask what this is about, just as I expect not to be troubled about it again. By anyone. Forgive me, Madam Oriana. Xin phép But tôi nói might vài I lời. have a word? You must excuse me a moment. Không nói trước mặt được. Gia đình à? The drawing. It's on the same type of paper the victims' names were written on. Drawn with the same ink, too. Seems the work of our blackmailers. Who were not only behind the beast's murders, but also stole the Son Real and sought to steal the heart of Toussaint. Look, the wine, the jewel, both tied to you intrinsically. Coincidence? Not something I'm willing to believe. Gắn Worried liền. about one thing. That somewhere at the end of this scheme, plan might call for an attempt on your life. It Nó có thể could theo be hướng khác. something else altogether. Luôn đi theo em này rồi. Không My được sai. sister, Chị ta Siana, might be có thể là among một the trong những stealers. kẻ chủ mướu. Ồ, She left court rơi when khỏi we cung were điện khi chúng ta children. còn nhỏ. My parents Cha mẹ banished trục xuất her chị ấy from khỏi the lãnh địa duchy. hoàng tộc. I've not seen her since. What did your sister do to get banished? Siana was Nguyên rủa. cursed. Parents run afoul of some mage? No, Sinh ra vào thời she điểm was không thích hợp. born at an inopportune moment. Lời nguyền của They mặt said trời she đen. was touched by the curse of the Black Sun. Geralt, is it true? Can an individual be evil because they were born during the wrong lunar phase? Could be the case. Cũng có thể. Could also be because they Mà were cũng có treated thể like do họ bị lepers from bắt birth. hủi từ lúc sinh ra. Isolated, prodded, ostracized. Couldn't have had it easy, Siana. She was angry Căm at hận the cả whole thế giới. world. Cảm She thấy felt mình inferior, thấp kém, felt đau pain, đớn, dù luôn though she tỏ vẻ masked tự this tin, with confidence, thậm arrogance. chí là ngạo mạn. She could also be cruel at times. I recall one such situation. She persuaded Cedric the Coolbird that she could see the future in her dreams. We were children, and Cedric's brother was smitten with me. It was an innocent childhood crush. Siana knew of it. She told Cedric of a dream she had had, that he would die at the hands of his own Cedric. brother. Cedric stole his father's sword and killed his brother. She destroyed 2 lives with a prank. Trò đùa. Cedric mourns to this day. In the end, they forced her to leave the palace. A decade passed. More. I've missed her terribly since. Quá liền. Trò đùa vậy kiểu gì, đầu đùa quá lố. Lừa. Cuối cùng thằng kia lại rút dao đâm chết thằng em. Ấy liền, éo hiểu kiểu. Think your sister might be involved? Why?
You see, I recall her always being rather possessive, Và throwing là do jealous bị đối fits xử if I had bất công something thôi. she didn't. Here, that's normal for sisters. Do True. I đối xử suppose I gave đối as xử bất good as I công got. với là nghị này nghị nọ. There are times I miss that very much. Sau đó rồi The wine, its do theft thằng was kia the first clue. cũng That's very much like xàm her. á. She always did enjoy stealing my toys, but Dù I là grew tin almost certain when I vào saw the heart cái of cái Toussaint. cái giấc mơ Sienna của đứa received nó. it from father as a gift. At a time when my parents thought of her as but an ill-behaved little girl, someone wanted some of my wine. The same someone ordered our family jewels stolen or recovered. It's my sister. It must be. A fallen princess satisfying whims, Một going công after chúa lost bị rụt luxuries. bỏ, thỏa mãn ý muốn tức thời. Ủa công chúa á? Your mission has gained new import. You must go to Duntine, and if Sienna is there, you must Ủa find vậy her. vậy em này là công chúa No hả? matter what she did, she is not to be harmed in any way, shape or form. You must make sure of that. Sao lại gọi là công nương? Cái sai nhở? Đây là công chúa chứ sao lại công nương? Không thể hứa trước Can't hứa guarantee điều her gì. safety, unfortunately. Especially if she's one of those responsible for these crimes. Witcher, that was not a Đó không request. phải là một yêu cầu đâu đấy. Your Grace, Geralt, I'd like to introduce. Regis! What a surprise! I had no idea you were in Beauclair. And this is... My very À, bạn rất thân của tôi, detlaff. arrival from Nazaire. We are lending our combined resources to the Witcher's hunt. Ah, yes. Splendid. But why are you Sao here, lại ở đây? Dorianas? They came to pay me a surprise visit. Họ tới viếng thăm bất So I ngờ. invited Regis in for a glass of wine. We've known each other for ages, literally. Quen nhau nhiều năm rồi. Witcher, I hear you know Regis too, even that you are friends. Regis thì đúng. Few I can rely on like I can on Regis. Kinda hoping he thinks the same of me. Witcher thì đúng. Curious. It seems opposites really do attract. Don't be fooled, dear. Geralt has many merits. He merely hides them from the world very diligently. You said you're both aiding him with his contract. It involves the Beast of Beauclair, I suspect. Master Witcher, maybe you could satisfy my curiosity. What's it like Cảm giác going như thế nào khi đối mặt với một con quái vật? knowing you've only two Có hai lựa options, chọn, to giết hoặc bị kill giết. or be killed. Despite what you might have heard, I don't lunge at every monster I see sword in hand. Talking gets the job done for some. I wonder what a monster might have to say to you. It might want to apologize. My word. Một What con quái might vật thì monster xin wish lỗi to một apologize to a Witcher Witcher? vì chuyện gì ấy chứ? Though at Giết times chóc there is no choice. thì lúc không có lựa chọn nào khác. Người yêu của nó đang gặp nguy nan. Same as humans. Put them in that situation, they'll kill too. You understand Anh hiểu this? được chuyện này. It Chắc must hẳn be đó là why lý you do and anh Regis và are Regis friends. có thể trở thành bạn. If I understand you correctly, you would rather help Anh muốn giúp a đỡ một monster con quái vật than hơn là kill it. giết chết nó, phải If không? possible, yeah. Or at least try. Enough about the Witcher trade for now. Regis mentioned you come from Nazaire. I spent time there as a child. Fond memories? It was wonderful. I was positively entranced by the land's fashions. Deep-cut dresses I found most fascinating. I believe we're running short on wine. I should go to the cellar, bring another bottle. Let me go. Want I help Regis? Know your wine a lot better than I know mine. We shall return forthwith. Chắc không đến nỗi thằng này giết có An exceptional conversation, don't you think? không, chắc không đến Vampires, nỗi a đâu. Witcher, and the Duchess of Toussaint. My, Không my. đến nỗi Highly giết em công nương đâu. exceptional, Regis. Wanted to talk to you in private. You crazy bringing detlaff here? Geralt, mang đến detlaff allow đến me đây. to explain. No, let me explain. He's Anh ta rất dangerous, nguy hiểm. and you were gonna Không phải watch him. chung, But anh that không is phải chung chừng anh ta. precisely what I'm doing.
Detlaff believes you'll succeed in your task, and he'll not need to kill anymore. That is, not until he gets his hands on the men who kidnapped his Renner. Now listen close. Managed to learn where the blackmailers are. They're based at Duntine Castle. That's splendid news. Thông tin quá If tuyệt. they are there, Renner must be there as well. Duchess expects we'll find her long-lost sister there too. Thing is, she might be involved. Thế à? Could be behind the blackmailing. Do you mean to say your task now is to extract Lôi hai women phụ from nữ the ra khỏi castle? lâu đài. Mean to say we can't breathe a word of this to Detlaff, who wants revenge above all else. Geralt, you must trust me. I've got a way with... No, Regis. Can't risk it. Gotta keep Detlaff here while I go to Duntine. Alone? Alone. That way I can make sure neither woman will come to any harm. I hope you know what you're doing. Fine. I shall see to Detlaff. Good luck, my friend. Splendidly, Detlaff. Ah, I'm Ta rất grateful vui you khi brought giúp back ta those nhớ lại memories. những kỷ niệm You're đó. back. It took you long enough. Contrary to what common folk believe, choosing a wine is not nearly as easy as it might seem. Especially a wine to be served to two exquisite ladies. Regis, gallant as ever. I regret all the more that I shan't finish this second bottle with you. Duty calls. Your Grace, always a pleasure. I thank you for your help. It's been invaluable. Geralt, will you see me out? You have exceptional friends. This Detlaff, Detlaff an này, intriguing man to say the least. người rất hấp dẫn. Wow. Don't know him too well. He say much about himself? Not much, but I've a good sense of the true nature of those I meet. I'd not survive a week at court otherwise. So what's his? Sensitive, Nhạy sad. cảm, buồn bã, He carries within him the weight of a gánh terrible nặng, bi kịch khủng tragedy. khiếp. He is a good man, Là but người tốt à? lost, which is why he comes across as grim. Didn't expect the evening to end like this. Neither did I. But I have not drawn you out for a romantic stroll. I wish to make certain you know what you are to do. Mm-hmm. Gotta go to Duntine. I've decided my guardsmen will support you. You will meet them at Count Delacroix' mill. It stands along the Saône-Retour River, near the Cockatrice Inn. Captain de la Tour and his men will await you there at midnight. You shall storm the castle together. Nghe hắn nói vậy. Tập này toàn là nói chuyện không à anh em à. Better to push quilts and drag hose, don't you think? Thôi, hẹn đến đây thôi. 2 tiếng rồi. Cảm ơn anh em đã theo dõi. Anh em vào những video tiếp theo. Sau là tấn công vào lâu đài.